chị em. Chào anh chị em và các bạn đã quay trở lại với kênh Nhân Trương Vlog của em nha. Thì hôm nay em lại có dịp đi xem một cái cuộc bắt tôm càng nữa anh chị em ơi. Và xem cái cuộc bắt tôm càng này nó có gì khác với cái video tôm càng lần trước của em nha. Đây, bữa nay là mình đi bắt vòng vòng hết là cái ô lúa này nè anh chị em. Đó, cánh đồng lúa này. Đó, vòng vòng hết. Đây mà đang còn ở trên bờ nha. Đó. Đây một chút nữa tôm nó nổi nhiều quá, tại vì cái vuông này hơi rộng anh chị em. Thành ra là cái công tác mà làm cho đục nước đó, nó cũng lâu hơn, cái vuông mà lần trước em đi. Ôi tôm nó dồn anh chị em ơi, nãy giờ em đợi khúc này đó anh chị em thấy không, tôm nó dồn kìa. Ui nó búng lên 20 mét. Ôi rồi rồi ôi. Khúc này nó dồn tôm dữ lắm anh chị em ơi. Em nãy giờ đang trông đợi đây để em coi kìa. Nãy anh chống xuồng anh đi đó, mình nó búng lên mé quá chừng luôn. Quá trời người, khúc này là chỉ xúc thôi anh chị em ơi. Lấy vợt xúc thôi nè anh chị em thấy. Trời ơi nó nổi râu. Ui ôi quá trớn rồi này, khúc này quá trớn rồi. Đây anh chị em thấy rồi. Quá trớn nó dồn ở chỗ này. Cái vợt nó ấy quá, cái vợt nó bịch quá. Ui. Sao mày bỏ cái thùng xô đi em. Ôi ôi nó lên bãi kìa. Ô quẹo. Đó, ôi, quá mê luôn. Rồi giờ ta nó Bị quá tải rồi. Cái vợt thưa rửa nó im ha. Có chừng đụng. Nó dồn vô cái đụng. Ui ham quá anh em ơi. Ôi ôi khúc này là nó gần giòn về đụng là anh chị em ơi. Phải ngang đằng kia, ngang lại chứ mà nó dồn nhiều quá cũng không tốt. Cái khúc này giờ em không dám lội dưới luôn anh chị em. Trời ơi bước xuống dưới nó rô giò dưới nè trơn nè, nè chân em nè. Rồi nó búng lên nè.
Quá rồi, lúc này chưa có thổi bùng mà nó lên gặp mé nhóc hết trơn rồi. Ây da. Quá chừng anh chị em ơi, lúc này nó dồn. Lúc này chưa có thổi bùng lên mà nó quá chừng này nó dồn lại. Ui. Quá trời rồi. Rồi nó búng rồi. Ôi. Ôi nó búng. Xúc rồi, chỉ giờ lấy vợ qua anh em ơi, bắt tay hết chiếc rồi. Quá chừng rồi. Trời ơi, nó làm cái giò em luôn rồi anh ơi. Ôi. Ôi. Quá trớn rồi. Quá, nó giòn, hôm này chỉ lấy vợ chút không à. Trời ơi. Nó nổi bèo nước luôn anh nha, bèo luôn à. Hết biết rồi. Đúng quá tới. Trời ơi. Lùa vô. Ơi giờ nó muốn sệt nước khúc này luôn rồi ông nội ơi. Một hồi nó đạp cái giò ông anh luôn. Đây. Cầm cái dầm không được luôn, em đâu dám lội đạp nó sao. Trời ơi nó giòn kìa, mới xúc qua rồi xúc lại nữa. Trời ơi ham quá chị em ơi. Đâm cái giò đi không được luôn á, đi là phải rà cái giò sát anh chị em nha. Ôi quá chừng anh chị em ơi. Hết biết luôn rồi. Ôi thất thủ. Nói chung là bắt không kịp luôn rồi. Bắt không kịp luôn rồi anh chị em ơi. Quá chừng. Không kịp luôn. Ôi. Em đi là rất là thận trọng anh chị em nha. Đi là dò từng bước chân một luôn. Chứ không thôi là gai nó đâm á. Quá rồi, bắt không kịp luôn rồi. Trời ơi. Đây là một máng anh chị em nha. Đó. Nó dài tới mé bên kia luôn kìa. Anh chị em thấy đâu đi nó lú lên nữa không? Nói chung là khúc này là bị ấy rồi. Là bị động rồi, bỏ tay rồi, bắt không kịp rồi. Trời ơi tôm gì đâu mà quá trời tôm. Trời ơi. Từ nhỏ lớn em mới thấy luôn. Quá trời anh chị em ơi. Cái ao tôm hôm bữa trước em có đăng lên đó, nó đâu có tôm đâu có dữ dằn như cái vuông này vậy trời. Trời ơi nó nổi. Trời ơi em tôm nổi nha.
nơi luôn hả? Đúng rồi. Nó bảo là ủa mà tới cái lúc lùa rồi là lấy cái miếng lưới kéo hai thằng lên đâu nổi. À. Chưa đâu, từ từ đi. Đây con giữ đi. Kìa ông nội ơi. Quá trời luôn rồi, thất thủ rồi, đâu có xiết. Coi trong nhà coi còn ai ấy không ta? Bắt không xiết rồi. Ôi con rắn xanh nó bự kìa. Thằng nhóc nó vô rồi hả? Ủa còn? Nó giờ nó thấy quá rồi, nó hết giá rồi. Trời ơi, bắt không kịp luôn. Thất thủ, bị thất thủ.